Ê vô, hôm nay Dương có đứa bạn nó khai mạc triển lãm cá nhân nên cả đám hẹn nhau đi chung. Mời các bạn cùng theo tụi mình nha. Đây là triển lãm Under the Sun 2, Mùng trời chiếu đất, với các tác phẩm được thực hiện bởi họa sĩ Nguyễn Đức Tính. Đây là họa sĩ, đây là họa sĩ Nguyễn Đức Tính. Phần đầu hôm nay thì mời các bạn dự khai mạc chút xíu ha. Sau đó mình sẽ cùng nhau đi xem tranh và cuối cùng thì mình sẽ vào khu vực nghệ thuật sắp đặt. Lúc đó là vô là kiểu như là mentor. Ghê không? Rất là cảm ơn mọi người đã dành thời gian, mặc dù là trời mưa nhưng mà là cái sự hiện diện đông đủ của quý vị đã làm cho mình có thêm được cái tinh thần động lực và cái niềm vui. Có rất là nhiều cái tên nghĩ nảy ra trong đầu, ví dụ như là mùng mùng chiếu chiếu hay là mừng với mình không lấy tên đó. Xong rồi còn những tên khác nữa, nhưng mà khi đó là mình cũng thấy là khi trong cái buổi triển lãm này mình cũng muốn giới thiệu cho các bạn thấy là cái hành trình của bản thân của mình và cái từ màn trời chiếu đất nó nảy ra trong đầu. Thường thì mọi người sẽ nghĩ cái màn trời chiếu đất là dành cho những người mà nghèo hay là đi phiêu bạt rồi các kiểu không có một cái chốn nương thân, thì mình có chơi chữ lại là mùng trời chiếu đất. Bởi vì sao là trong cái hành trình của mình cũng có những cái trải nghiệm ở những cái đất nước khác, và những cái trải nghiệm với những cái người nghèo khổ xung quanh mình, và cái điều đó là nó là một cái hành trình, là cái động lực để cho mình tiếp tục bước tới và có ngày hôm nay. Thì mình thấy cái tên mùng trời chiếu đất nó khá là phù hợp với lại cái chủ đề. Thật ra mọi người rất là thắc mắc, tức là tại sao có bao nhiêu chất liệu anh không vẽ mà khi mà cái tại mùng phải chiếu ra. Thì cái câu chuyện về vải mùng và chiếu thì nó cũng xuất phát rất là thú vị. Đó là sau cái lần triển lãm lần trước mình cũng có làm một cái buổi nhỏ nhỏ và mình không thích tiền. Mình cũng nghèo. Xong rồi lúc đó là mình có xin mẹ là nợ cho con mấy cái tấm vải. Thì lúc đó là mẹ có đưa một cái bịch vải và trong đó có rất là nhiều loại và trong đó có mùng. Thì khi mà mình cầm những cái tấm vải đó lên và mình hướng lại với nhau, cái cảm giác mà khi mà nhìn sâu xuyên thấu qua cái lớp vải mùng đó, nó làm cho mình gợi lại cái ký ức về tuổi thơ. Là hồi nhỏ là mình cũng được ngủ trong mùng, ngủ trên cái chiếc chiếu, và khi mà nhìn ra cái bên ngoài thì mình thấy là cái hình ảnh nó có sự chuyển động, bởi vì là những cái thớ vải mùng đó nó khi mà nó đang xen với nhau thì nó sẽ tạo được một cái sự uyển chuyển, và cái hình ảnh nó cũng sẽ được thay đổi theo cái nhịp điệu của cái vải mùng đó. Và mình thấy đó là một cái chất liệu nó khá là thú vị để mà mình sử dụng cho cái tác phẩm của mình, và mình quyết định là sử dụng nó là cái chất liệu chính. Anh có những cái bức công cụ đi.
thì là cái bước công cụ là cái thời điểm là sau khi mà mình dừng lại cái đời sống tu trì, mình sẽ có 4 năm ở trong nhà dòng để trở thành một gọi là monk, thì một thầy tu. Thì sau 4 năm đó mình đã quyết định dừng lại và cái hành trình mới nó bắt đầu. Thì trong cái hành trình đó có những cái suy nghĩ, những cái tâm tư của mình, thì mình lấy cái hình ảnh con cừu là bởi vì là hình ảnh đó nó rất là quen thuộc với người Công giáo. Khi mình nói tới con cừu là biết là cái người đó là Công giáo. Và mình nghĩ là quan trọng nhất là cái tác phẩm nó phải nói lên được cái tính cách của người nghệ sĩ. Thì hội tụ 3 cái yếu tố đó thì mình quyết định làm cái quyết định. Thì rất là hy vọng là cái triển lãm lần này sẽ thành công như anh Đời Đại Sinh 1 để có thể có anh Đời Đại Sinh 3 vào năm sau. Cảm ơn mọi người. Cảm ơn anh Duy, cảm ơn các cô. Đương nhiên lâu lâu mấy tục nhập vầy thì không thể nào thiếu tiết mục selfie cả nhóm và selfie cùng họa sĩ. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau từ từ đi xem tranh nha. Đây là khu vực tự giới thiệu của họa sĩ. Ở đây Tính có trưng bày một số sketchbook và tư liệu cá nhân mà qua đó người tham quan triển lãm có thể hiểu hơn về quá trình sáng tác của họa sĩ. Đây là một không gian triển lãm nghệ thuật quen thuộc đối với giới trẻ Sài Gòn. Nếu mà các bạn có theo dõi các vlog đi xem bảo tàng và triển lãm nghệ thuật của mình thì cũng sẽ nhận ra đây là De La Soul ở số 244 Pasteur, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Những tác phẩm mà các bạn đang xem được họa sĩ Nguyễn Đức Tính thực hiện chủ yếu trên vải mùng. Ngoài ra, Tính còn phối với một số chất liệu khác như là giấy craft, canvas và giấy bồi. Về sơn thì có khi là Tính sử dụng sơn dầu và có khi là acrylic. Sound right, boy. It sound right, boy.
Bước vào zone 2 của triển lãm Mùng Trời Chiếu Đất là khu vực sắp đặt có vẻ thú vị. Mình hơi bất ngờ khi mà vào đây thì tụi mình được nằm sải lai thưởng thức nghệ thuật, rất là thoải mái. Lúc này bọn mình được xem một video tính nói về triển lãm và đặc biệt là nói về chiếu, cũng như là nói thêm cho người xem biết về làng nghề làm chiếu. Mùng và chiếu là hai thứ quen thuộc với giấc ngủ của người Việt Nam ở nông thôn, và ngay cả với người thành thị như mình và các bạn bè đập trang lứa thì trong tuổi thơ tụi mình cũng không xa lạ gì với mùng và chiếu. Đến với triển lãm Under the Sun 2 và tôi là Nguyễn Đức Tiến, tác giả của những tác phẩm Mùng Trời Chiếu Đất mà quý vị vừa thưởng thức phía bên ngoài kia. Và mọi người sẽ bảo hộ về Triển lãm Mùng Trời Chiếu Đất là một trải nghiệm thú vị và nhiều màu sắc đối với mình. Triển lãm xong thì tụi mình kéo nhau đi ăn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi vlog này nha. Hẹn gặp lại ở những triển lãm tiếp theo.